Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Hôm trước, mình có dạo hết các nhóm lớn nhỏ tại Việt Nam thì thấy đợt này anh em cũng không còn tranh cãi về vấn đề nào sôi nổi, vậy là mình lại xách dép sang Trung Quốc hóng nhẹ. Ở bên đó, mấy anh em có một đề tài rất hay, đó là nhiều người hỏi tại sao trước khi phi thăng lên đại thiên thế giới, Đa Xá Cổ Đế lại giam giữ Hư Vô Tôn Viêm, Tịnh Liên Yêu Hỏa cùng một viên đế phẩm Sồ Đan trong cổ tế động phủ. Nếu mang theo chúng đến vị diện tiếp theo, chẳng phải chiến lược của Đa Xá Cổ Đế sẽ càng mạnh hơn sao? Và tại sao lại nói rằng nếu không phải hai dị hỏa này chọn sai chủ thì người cuối cùng thành tựu đấu đế đã không phải là Hồn Thiên Đế và Tiêu Viêm mà chính là Hư Vô Tôn Viêm và Tịnh Liên Yêu Hỏa? Nhiều người nghe đến đây có thể sẽ hỏi, dị hỏa cũng có thể đạt đến cảnh giới đấu đế sao? Và để trả lời cho câu hỏi này, hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút tìm hiểu một chút nhé. Đầu tiên, mình sẽ khẳng định dị hỏa cũng có thể đạt đến cảnh giới đấu đế. Hoàn toàn đúng, nếu cơ duyên đủ lớn, ngay cả những dị hỏa có thứ hạng thấp cũng có thể làm được. Đa Xá Cổ Đế chính là một ví dụ điển hình, bản thân ông vốn chỉ là một ngọn dị hỏa nhỏ bé, thứ hạng thấp. Tình cờ, ông có được công pháp phần quyết trong thời kỳ thượng cổ khi mà nguyên khí vẫn còn tồn tại, thông qua việc không ngừng thôn phệ những dị hỏa mạnh hơn mình một chút, trong đó đương nhiên bao gồm cả Hư Vô Tôn Viêm và Tịnh Liên Yêu Hỏa, ông cuối cùng đã trở thành đế viêm xếp hạng thứ nhất, đồng thời đỉnh phong bước vào cảnh giới đấu đế. Phải nói rằng, bộ công pháp phần quyết mà Dược Lão tặng cho Tiêu Viêm năm xưa, giá trị thực sự của nó ngày càng thăng cấp. Mặc dù trong nguyên tắc chỉ nói rằng đây là công pháp Dược Lão tình cờ có được trong một di tích viễn cổ và ngay cả Đa Xá Cổ Đế cũng không biết người sáng tạo ra nó, nhiều khả năng là được lưu truyền từ thượng vị diện xuống, nhưng hãy quay lại chủ đề chính. Có lẽ chính vì xuất thân là dị hỏa, Đa Xá Cổ Đế thấu hiểu sâu sắc về những thiên địa linh vật như dị hỏa luôn bị con người dòm ngó, cũng như việc thành tựu đấu đế đan nan đến mức nào. Do đó, khi ông thành đấu đế và phá không rời đi vị diện khác, ông đã trả lại bản nguyên của hai loại dị hỏa mà mình từng thôn phệ. Đồng thời, ông để lại hai phương pháp thăng cấp đấu đế đặc biệt dành riêng cho hai kẻ đã sinh ra linh trí và giúp đỡ ông nhiều nhất trên con đường xưng đế, Hư Vô Tôn Viêm và Tịnh Liên Yêu Hỏa. Đa Xá Cổ Đế từng luyện chế ra một viên đan dược chưa thành hình, gọi là đế phẩm Sồ Đan. Bên trong thứ này chứa một tiên nguyên khí, thứ quan trọng nhất để có thể đột phá đấu đế. Sau này, chỉ cần đem ra gia công một chút là có thể trở thành đế phẩm đan dược thực sự. Nhưng bạn đừng ngây thơ nghĩ rằng thứ này mềm như quả hồng dễ nắn, chiến lược của nó tương đương với cường giả cửu tinh đấu thánh đỉnh phong. Sau này, ngay cả khi 4 cửu tinh đấu thánh là Cổ Nguyên, Hồn Thiên Đế, Trúc Khôn và Hư Vô Tôn Viêm liên thủ, nhất thời cũng không làm gì được nó. Cách duy nhất để khắc chế nó dễ dàng là dùng Hóa Đan Quyết do Đa Xá Cổ Đế để lại. Nhận được truyền thừa của Đa Xá Cổ Đế bên trong cũng chứa một tia bổ nguyên đế khí. Truyền thừa này nằm trong một bức tượng ở quảng trường Cổ Đế động phủ. Để mở tượng, bắt buộc phải có ấn ký chính xác do Cổ Đế truyền lại. Trong nguyên tắc có đề cập rõ, Hư Vô Tôn Viêm là người duy nhất biết Hóa Đan Quyết cũng như cách mở bức tượng. Không rõ Tịnh Liên Yêu Hỏa trước khi bị Tịnh Liên Yêu Thánh xóa ký ức có nắn được Hóa Đan Quyết hay không, nhưng Hỏa Linh Tiểu Y, linh trí mới sinh ra sau này vẫn nhớ cách mở tượng. Suy cho cùng, Đa Xá Cổ Đế không thể bên trọng bên khinh, nên khả năng cao Tịnh Liên Yêu Hỏa lúc chưa mất ký ức cũng biết rõ hai cách phá cục này giống như Hư Vô Tôn Viêm. Tuy nhiên, thực lực của hai người họ lúc bấy giờ chỉ mới là cửu tinh đấu thánh sơ kỳ và ngũ tinh đấu thánh. Muốn luyện hóa đế phẩm Sơ Đan hay đoạt truyền thừa ngay trước mặt nó, đương nhiên Sơ Đan không bao giờ đồng ý. Ai mà biết được mấy người thành đấu đế xong có đem nó đi luyện thành đan dược thật hay không? Giải pháp tốt nhất lúc đó là cả hai thoát khỏi động phủ trước, sau đó đi tìm viện binh đáng tin cậy quay lại lấy truyền thừa. Thế là dưới sự dụ dỗ lừa gạt của Hư Vô Tôn Viêm và Tịnh Liên Yêu Hỏa, đế phẩm Sồ Đan đã giúp họ trốn thoát, với hy vọng sau này hai người sẽ quay lại cứu mình. Nhưng Đa Xá Cổ Đế đã đặt một cấm chế đặc biệt, ngay khoảnh khắc bước ra khỏi động phủ, giao ước giữa hai dị hỏa và đế phẩm Sồ Đan lập tức bị xóa sạch, không còn một mảnh. Số phận bi đát của hai dị hỏa tối cường về sau, Hư Vô Tôn Viêm đến hồn tộc, sống cuộc đời sung sướng như một ông vua con. Vốn dĩ hắn định mượn sức hồn tộc gom đủ cổ ngọc, đến lúc đó không chỉ mượn tay Hồn Thiên Đế tạm thời áp chế đế phẩm Sồ Đan mà còn tiện tay mang bức tượng truyền thừa đi. Nhưng ngàn vạn lần không ngờ tới, sau khi hắn dùng Hóa Đan Quyết chế ngự Sồ Đan, Hồn Thiên Đế lại ngửa tay xin nuốt chửng nó trước. Mất thì cũng mất rồi, ít ra vẫn còn bức tượng truyền thừa. Nhưng ngay lúc Hư Vô Tôn Viêm định mang nó đi, Hồn Thiên Đế lại sợ hãi sự vây công của Trúc Khôn và Cổ Nguyên. Hư Vô Tôn Viêm chưa kịp nói câu nào đã bị Hồn Thiên Đế lôi tuột về hồn giới. Đáng sợ hơn, sau khi Hồn Thiên Đế luyện hóa thành công Sồ Đan và đạt tới đấu đế, hắn lập tức ăn cháo đá bát, thôn phệ luôn Hư Vô Tôn Viêm để biến thành bản mệnh chi hỏa của mình. Thật đúng là Hư Vô Tôn Viêm được mệnh danh là kẻ làm thuê khổ mệnh nhất đấu phá, chẳng sơ mối được gì, suy trì huyết mạch cho hồn tộc hàng ngàn năm, cuối cùng mất luôn cả mạng. Tịnh Liên Yêu Hỏa cũng chẳng khá khẩm hơn, vừa rời khỏi động phủ đã bị Tịnh Liên Yêu Thánh bắt giữ, mà đến khi Yêu Thánh sắp tọa hóa,
ông ta lại sợ sát khí của yêu hỏa sẽ mang đến tai họa cho Trung Châu, bèn dùng luyện thiên cổ trận phong ấn nó suốt mấy ngàn năm. Những tưởng lần này sắp thoát khốn, đang chuẩn bị lập kế hoạch vào cổ đế động phủ lấy truyền thừa, thì cái bóng ma ám ảnh Tịnh Liên yêu thánh lại xuất hiện, xóa sạch toàn bộ thân trí và ký ức của nó. Chắc sau người ta lại đâm sau lưng ông tận 2 lần, việc lớn thành đấu đế cứ bị ông ngáng đường hết lần này đến lần khác, chuyện này rơi vào ai mà chịu cho thấu. Sau này, Hỏa Linh Tiểu Y mang theo linh trí mới sinh, thông qua những ký ức tàn khuyết đã giúp Tiêu Viêm, lúc đó là Thất Tinh Đấu Thánh, mở được bức tượng của đá xá cổ đế. Tàn hồn của cổ đế nhìn một cái, thầm nghĩ, sau mấy vạn năm không gặp, Tịnh Liên yêu hỏa nhà ngươi lại bị ai làm cho ra nông nỗi này, truyền thừa có đưa cho ngươi cũng chẳng ích gì. Cộng thêm việc Tiêu Viêm mang trong mình nhiều loại dị hỏa, lại tu luyện phần quyết, cũng coi như nửa người đồng môn. Tiêu Viêm đã thành công nhận được cổ đế truyền thừa, nhảy vọt một phát từ Thất Tinh Đấu Thánh lên thẳng cảnh giới đấu đế. Phải nói rằng, hai ngọn dị hỏa từng có hy vọng thăng cấp đấu đế lớn nhất, cuối cùng lại biến thành áo cưới làm nền cho kẻ khác. Kết cục này quả thực khiến người ta phải thở dài. Nếu năm xưa, bến đỗ mà bọn chúng lựa chọn là cổ tộc và tiêu tộc, liệu bây giờ cả hai có phải đã song song đột phá cảnh giới đấu đế rồi hay không cơ chứ? Nói thì nói vậy, thành tựu đấu đế cũng chẳng dễ dàng, tác giả đã sắp đặt cho nó là những kẻ làm nền, mọi thứ đều không thể xoay chuyển đúng không các bạn? Tuy nhiên, nhờ những thông tin mình truyền tải về hai dị hỏa, các bạn đã hiểu được phần nào về sức mạnh dị hỏa rồi đúng không nào? Nhớ theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!